Hình ảnh khá bảnh được học sinh ở thành phố Yên Bái hào hứng đón tiếp như đón thần tượng khiến phụ huynh và thầy cô phải suy nghĩ. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Những hình ảnh đang được lan truyền mạnh mẽ trong ngày hôm nay chính là cảnh một nhân vật có tên là Khá Bảnh được học sinh đón tiếp, xin chụp ảnh, xin chữ ký. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng. Điều đáng nói ở đây chính là Khá Bảnh nổi tiếng với quá khứ bất hảo, phát ngôn sốc, coi thường pháp luật, nói tục chửi thề, thậm chí mới đây còn thản nhiên tạo dáng chụp ảnh trên đường cao tốc Hà Nội, Hải Phòng khiến cơ quan chức năng phải vào cuộc xử lý. Dân mạng và những người làm giáo dục đã tự đặt câu hỏi liệu học sinh đang thần tượng ai thế này, tại sao một nhân vật có lý lịch như vậy lại được tôn lên hàng idol. Khá Bảnh được học sinh tiếp đón như thần tượng. Được biết, những học sinh mặc đồng phục đón tiếp Khá Bảnh trong những bức hình này thuộc về một trường trung học phổ thông ở thành phố Yên Bái. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng. Không biết có chắc chắn đây là học sinh của trường hay không, nhưng việc nhiều bạn trẻ hào hứng, hân hoan khi thấy sự xuất hiện của Khá Bảnh cũng khiến dân mạng đặt câu hỏi lớn. Phải chăng học sinh, giới trẻ đang thiếu thốn những hình mẫu nghiêm túc để thần tượng? Rốt cuộc họ cùng nhân vật này vì điều gì? Thậm chí nhiều học sinh còn rất tự hào khoe ảnh chụp selfie với nhân vật Khá Bảnh. Bên dưới là hàng trăm bình luận thể hiện sự ngưỡng mộ của chúng bạn. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Văn hóa thần tượng trong nhà trường của học sinh từ bao giờ lại xuống mức thê thảm như vậy? Hết người để thần tượng rồi sao? Học sinh không lo tập trung học hành lại đi mê Khá Bảnh. Trao đổi với chúng tôi, anh L. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. D.N. Chuyên gia giáo dục, giám đốc một tổ hợp giáo dục tại Hà Nội, cho biết, những hiện tượng sự kiện như này nhắc nhở những người làm giáo dục một điều rằng, cần phải quan sát và tìm hiểu kỹ hơn nữa về đối tượng học sinh của chúng ta. Thế hệ sau này có nhiều biến đổi tâm lý, hành vi và quan điểm sống khác hoàn toàn với những thế hệ trước. Giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng. Nhiều thầy cô có vẻ chưa tìm hiểu hoặc tìm hiểu chưa kỹ càng về đối tượng mà mình dạy học. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng. Chuyện Khá Bảnh nổi tiếng trên YouTube bằng cách này hay cách khác là chuyện tự nhiên của xã hội. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng tổng hợp của chúng tôi. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng. Nếu học sinh yêu thích và thần tượng, thì chúng ta cần phải tìm hiểu kỹ và thấu hiểu hơn về tâm lý học sinh hiện nay chúng thay đổi ra sao trước các sự kiện xã hội, Internet. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc của Viettel. Việc xấu trên xã hội này đã và sẽ xảy ra, chúng không bao giờ mất đi mà chỉ chuyển thể từ hình thức này sang hình thức khác. Giọng đọc Trung tâm Không gian mạng, giọng đọc hay nhất Việt Nam. Là phụ huynh, người làm giáo dục, chúng ta cần sống gần hơn nữa với con em mình. Hiểu chúng muốn gì, hiểu hành vi và quan điểm sống của con em mình để biết con mình có vấn đề gì hay không. Bạn không thể loại bỏ hết các Khá Bảnh khác trong tương lai, nhưng hiểu con mình, học sinh của mình và đồng hành với chúng là việc cần làm bây giờ. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng. Giọng đọc Trung tâm Không gian mạng, giọng đọc hay nhất Việt Nam. Anh L. D. N. cũng cho biết trước khi phân tích những tác động xấu mà Khá Bảnh ảnh hưởng đến đối tượng học sinh, sinh viên thì những người làm giáo dục cần thực sự sát sao đến đời sống của học trò, cần xem lại trách nhiệm dạy dỗ của chính mình. Thầy cô và cha mẹ nhìn những hình ảnh này sẽ nghĩ gì? Bên cạnh đó, trên mạng cũng xuất hiện những ý kiến chỉ trích gay gắt của dân mạng dành cho những người đang có hành vi thần tượng quá đà Khá Bảnh. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc của Viettel. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Thành viên Đào Quang Huy bình luận, giới trẻ, kể cả một vài bác già, bây giờ nhận thức có vấn đề tương đối nghiêm trọng thì phải, tại sao lại lệch lạc trong tư tưởng đến mức coi một nhân vật như Khá Bảnh là thần tượng. Giao Trang, rồi học sinh sau này sẽ đi về đâu, không lo học hành mà bỏ thời gian ra thần tượng một kẻ coi thường pháp luật, phát ngôn gây sốc, ăn tục chửi bậy. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của chúng tôi. Minh Khang Nguyễn, thật sự không hiểu tại sao học sinh lại đi hâm mộ một người như thế này. Theo Helena, cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng.